Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi đã xuyên vào thế giới có một chung cư có những quy tắc kỳ lạ. Một tuần trước, một lực lượng siêu nhiên giáng xuống. Mọi người đều có thể nhìn thấy một cái nút và một chuỗi số đếm ngược. Nhấn nút và bước vào thế giới kỳ lạ một cách ngẫu nhiên. Khi chuỗi dãy số đếm ngược kết thúc, sinh mệnh tiêu vong, thế giới rơi vào sự hoảng loạn cực lớn. Tòa nhà chung cư số 707 phía sau mặt phố. Vui lòng tuân thủ quy tắc dưới đây. 1. Không được rời khỏi căn hộ trước bình minh. 2. Đừng ở tầng 1 quá 10 phút. 3. Thang máy căn hộ mỗi lần chỉ có thể đi một người. Nếu đi trên 2 người. Trước khi rời khỏi thang máy, xác nhận bạn đồng hành của bạn còn là người hay không. 4. Sau khi cửa thang máy mở, nếu đèn trong thang máy có màu xanh lam, chỉ có thể đi đến tầng có số đơn, nếu gặp màu đỏ, chỉ có thể đi đến tầng có số đôi. 5. Thang máy chỉ có thể chở người lên lầu trước 3 giờ sáng. Không xuống lầu được. Nếu thang máy đi xuống từ trên lầu xuống nếu thấy có người bên trong, đừng để nó phát hiện ra bạn đã nhìn thấy nó. 6. Cầu thang căn hộ, quy tắc dừng lại ở đây. Trên tường của thang máy chung cư tầng 1 dán một tờ giấy quy tắc chung cư 707 phía Nửa sau dưới bị phố. người ta xé đi. Cầu thang căn hộ cái gì chứ? Với tiếng chửi bới, chị gái nóng này đi cùng chúng tôi, đá một chân vào cửa cầu thang bị khóa. Dầm một tiếng, làm cho căn hộ yên tĩnh trở nên ồn ào. Trên lầu có tiếng chửi bới, dọa sợ tôi và một người bạn khác lập tức kéo chị gái cáu kỉnh ra. Lúc đầu, hầu như không ai muốn nhấn nút. Nhưng khi đếm ngược kết thúc, những người không nhấn nút sẽ chết. Mọi người bắt đầu hoảng sợ. 10 giờ tối ngày thứ 6 sau khi nỗi kinh hoàng ập đến, mã số đếm ngược dưới nút bấm trước mặt tôi chỉ còn lại 2 tiếng. Tôi nằm trên giường, lướt tất cả các loại thông tin về việc sau khi nhấn nút. Một số người biến mất trong không trung và không xuất hiện nữa. Một số người vẫn có thể thoát ra khỏi thế giới đó, nhưng sau khi đi ra không phải là gãy tay thì cũng sẽ bị mất trí. Chỉ có một số ít người có thể thoát khỏi thế giới đó một cách an toàn. Càng lướt những thông tin này, áp lực trong lòng tôi càng lớn. Cuối cùng thật sự bất đắc dĩ, tôi nhấn nút đó rồi. Thế là đến chỗ căn hộ này. Theo tôi hiểu, càng nhiều người bước vào một thế giới kỳ lạ, vậy ở trong thế giới này càng khó sống sót. Ngoài ra, trong thế giới này nhất định phải hợp tác với người khác. Một mình sẽ dễ gặp nguy hiểm hơn. Ngoại trừ cô gái cáu kỉnh đó, 6 người chúng tôi đã giới thiệu bản thân với nhau. Anh chàng đẹp trai đeo kính tên là Lý Cẩm Thành, sinh viên như tôi. Đừng nhìn bề ngoài anh ta bình tĩnh, trên thực tế hai tay đang điên cuồng nắm lấy đai quần. Mắt thường còn có thể nhìn thấy chân anh ta đang run rẩy. Còn hai cô gái nữa, một người tên là Vương Hiểu Diệu, một học sinh trung học, với tinh thần khẩn trương đang dựa vào góc tường. Ngược lại, một chị gái khác họ Chu thì tương đối bình tĩnh. Chị ấy hơn tôi 10 tuổi, nghe chị ấy nói chị ấy làm ở nhà tang lễ, ngay cả khi sợ hãi cũng không thể hiện ra. Hai người còn lại là tôi quan sát khá kỹ. Có lẽ họ là người chủ chốt đưa chúng tôi còn thoát khỏi thế giới kỳ lạ này. Một người là cảnh sát hình sự đã nghỉ hưu họ Trần, đã phá nhiều vụ án. Tôi từng thấy anh ta trên bản tin. Có anh ta ở đây mang lại cho tôi rất nhiều cảm giác an toàn. Còn một người đàn ông trung niên khác có râu kém tên là chú Tần. Nghe chú Tần nói, chú đã là lần thứ 2 tiến vào thế giới kỳ quái rồi. Nói cách khác, lần trước chú ấy sống sót thành công trong thế giới kỳ lạ. Thả tôi ra, chị gái nóng này phía trước tôi đang đấu đá điên cuồng. Lần này chị ấy không chỉ muốn đạp cửa cầu thang, còn muốn đạp cửa căn hộ đã khóa. Lát nữa đồ ăn giảm giá buổi tối sẽ bị cướp hết. Mấy người có thể đền nổi tiền không? Chị gái cáu kỉnh tiếp tục chửi. Chị ấy khoảng 40 tuổi, toàn thân đầy mỡ. Tôi và Lý Cẩm Thành, hai người đều là người trẻ tuổi bé nhỏ. Làm sao có thể kéo được chị ấy? Tay vừa trượt, chị ấy liền vùng ra xông ra ngoài. Những người khác muốn giữ chị ấy lại, nhưng đã muộn rồi. Cánh cửa căn hộ trước thân hình to lớn của chị ấy vốn chẳng chịu nổi bị đập phá. Chị ấy không làm hỏng ổ khóa, nhưng tay nắm cửa khóa bị chị ấy làm gãy một cái. Và thế là cánh cửa mở ra. Tất cả chúng tôi đều ngạc nhiên đứng yên tại chỗ. Chị ta đi qua đó, bên ngoài tối đen, chỉ có thể mơ hồ nhìn thấy một chút đường hiện ra. Sau khi chị ấy đi ra ngoài không lâu bỗng nhiên dừng lại, quay đầu lại, vẫy tay với chúng tôi và nở một nụ cười kỳ lạ. Mấy người cũng tới đây đi, có thể đi rồi. Đến nào, âm thanh của chị ta hấp dẫn một cách kỳ lạ. Vương Hiểu Miêu ở góc chậm rãi đi về phía cổng. May mắn là được cảnh sát Trần nắm lấy. Giọng nói này, ngay cả tôi cũng gần như bị cuốn hút. May mà có lý trí còn sót lại nhắc nhở tôi không được rời khỏi căn hộ trước bình minh. Lúc này Tần Thúc bỗng nhiên chạy đến cửa, đóng cửa lại. Cô ta đã chết rồi. Chú Tần nói xong rồi chậm rãi đi về phía thang máy, nhấn nút lên lầu. Bất cứ ai 6 phạm quy tắc đều không thể tin được, bởi vì họ đã chết. Chú Tần dùng ánh mắt trống rỗng nhìn thang máy chậm rãi đi xuống. Trong đầu hình như đang nhớ lại cái gì đó. Đối với lời nói của chú ấy, chúng tôi tin chắc. Sau tất cả, chú ta đã từng sống sót trong thế giới bí ẩn. Bạn biết đấy, để tồn tại trong thế giới kỳ lạ và không có nhiều người duy trì trạng thái tinh thần bình thường. Tiếp theo,
Chú ấy lại nói, lát nữa chúng ta từng người một đi thang máy. Đèn xanh đi tầng 3, đèn đỏ lên tầng 2. Chúng ta sẽ gặp nhau và chia thành 2 đội. Mỗi tầng có thể có quy định mới. Nhớ phải tuân theo quy tắc. Chúng ta không thể thiếu người nữa. Càng nhiều người, chúng ta càng có nhiều cơ hội sống sót. Trong lúc nói chuyện, thang máy đã đến tầng 1 rồi. Đèn xanh lam. Mấy người ai lên trước? Tôi lên cho. Cảnh sát Trần tình nguyện đi đến. Sau đó anh ta lạnh nhạt đi vào thang máy. Nhấn nút ở tầng 3. Chờ thang máy từ tầng 3 trở về. Chú Tần lại nhìn chúng tôi. Lần này đèn trong thang máy màu đỏ. Để tôi đi cho. Lý Cẩm Thành bên cạnh tôi hít một hơi thật sâu. Vào thang máy. Thang máy trở lại tầng 1 lần thứ 3. Lần này đèn vẫn còn là màu đỏ. Đi lên lần này là chị Chu. Thang máy thứ 4 có màu xanh lam. Vương Hiểu Miêu đi lên. Thang máy thứ 5. Tôi có tâm trạng lo lắng. Nhìn cánh cửa thang máy từ từ mở ra. Trái tim cầu nguyện là ánh sáng xanh lam. Bởi vì theo cảnh sát Trần sẽ có cảm giác an toàn hơn. Nhưng khi thang máy mở ra, bên trong lại có thêm một người. Tôi không dám nhìn thẳng vào mắt người đó. Bởi vì nếu thang máy đi xuống từ trên lầu, thấy có người bên trong, tuyệt đối đừng để nó phát hiện ra bạn đã nhìn thấy nó. Nhưng quan sát cách ăn mặc của người đó từ khóe mắt, người này rõ ràng là Lý Cẩm Thành. Chú Tần đứng bên ngoài thang máy chỉ thị tôi vào. Vị trí của chú ấy không nhìn thấy người trong thang máy, và người trong thang máy không thể nhìn thấy chú ta. Để không bị người trong thang máy phát hiện, tôi đã thấy nó. Tôi đành phải từ từ nhấc chân lên, đưa thân thể run rẩy vào thang máy. Lúc này thang máy là đèn xanh. Đáng lẽ tôi phải nhấn nút tầng 3. Trong cơn hoảng loạn không cẩn thận nhìn nhầm thành 9. Tôi muốn bấm 2 lần để hủy. Nhưng khi nhìn thấy gương mặt thông qua kính thang máy, dùng ánh mắt nhìn thấy Lý Cẩm Thành phía sau, nó cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Trong tuyệt vọng, tôi đành phải bình tĩnh rút tay lại. Dù sao tầng 9 cũng là tầng số ít. Lát nữa đi thang máy về tầng 3 vậy. Thang máy bắt đầu đi lên. Lưng tôi đột nhiên có một cơn gió lạnh. Lạnh buốt. Khoảnh khắc làm tôi nổi da gà. Bình tĩnh. Tôi nhắm mắt lại và tự an ủi mình. Thậm chí không dám nhìn vào hình ảnh phản chiếu của thang máy, sợ nhìn thẳng vào mắt nó. Theo lý thuyết thì sẽ đến sớm thôi. Sao bây giờ hơn 1 phút trôi qua, chưa nghe thấy tiếng mở cửa. Chậm rãi mở mắt. Lúc này tôi mới phát hiện ra Lý Cẩm Thành, không biết khi nào đã đứng bên cạnh tôi, đang trợn tròn mắt nhìn thẳng vào tôi. Lúc này đầu tôi đã quay về phía nó. Nếu muốn giả vờ không nhìn thấy thì phải làm việc khác. Tôi đã nhổ nước bọt vào nó. Sau đó giả vờ bình tĩnh ngẩng đầu lên, nhìn vào màn hình tầng của thang máy. Hóa ra thang máy đã đến tầng 9 từ lâu rồi. Sao không mở cửa? Tôi nhấn nút mở cửa. Lúc này mới mở ra. Tôi nuốt nước bọt, bình tĩnh bước ra khỏi thang máy. Khoảnh khắc thang máy đóng cửa, tôi dường như nghe thấy một âm thanh kỳ lạ. Sau khi thang máy đóng cửa, cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Ngay lập tức toàn thân tôi mềm nhũn, suýt nữa thì ngã trên mặt đất. Nhưng tôi biết đây không phải là lúc để thả lỏng. Tôi phải xuống lầu và gặp những người khác. Lúc này thang máy đã trở lại tầng 1. Sau một lúc dừng lại, lên đến tầng 3. Nói cách khác, chú Tần, cảnh sát Trần và Vương Hiểu Miêu họ đã gặp nhau. Mà ở lầu 2 là Lý Cẩm Thành và chị Chu. Nếu như vừa nhìn thấy Lý Cẩm Thành, nghĩa là anh ta đã chết. Vậy chị Chu chắc cũng là suýt chết rồi. Nghĩ vậy tôi đã nhấn nút xuống thang máy. Khoảnh khắc nhấn, tôi chợt nhớ ra quy tắc trên tường ở tầng 1. Trước 3 giờ sáng, thang máy chỉ có thể đưa người lên lầu, không thể đưa người xuống lầu. Tôi hối hận vỗ đầu. Mình vừa bị ấm đau à? Nên hủy và nhấn nút quay lại tầng 3. Nhưng chuyện đã xảy ra rồi, suy nghĩ nữa cũng vô dụng. Hành lang tối tăm, chỉ có cửa thang máy, có một bóng đèn nhấp nháy. Tôi nhớ chú Tần đã nói, có thể mỗi tầng sẽ có quy tắc mới, nên bắt đầu tìm kiếm. Và đó là khi tôi phát hiện ra, so với trang trí tinh tế ở tầng 1, tầng này trông thua kém hơn nhiều. Tường và sàn đều được sơn ngẫu nhiên bằng 11 măng, thậm chí không một viên gạch. Tôi không biết các tầng khác có như vậy không. Nó làm tôi cảm thấy rất lạ. Cuối cùng tôi đã ở trên bức tường bên cạnh cầu thang, phát hiện giấy ghi chú về quy tắc chung cư 707. Lần này ghi chú còn nguyên vẹn, không bị xé. Cầu thang căn hộ không được vào trong trường hợp không khẩn cấp. Để vào, vui lòng khi đi lên, xuống cầu thang, bất kể âm thanh nào phát ra từ phía sau, đừng quay đầu lại. 7. Hãy chắc chắn tuân thủ tất cả các quy tắc cố định ở trên. Ngoài ra, mỗi tầng đều có một tờ quy tắc phụ tuân thủ cho tầng đó. Cũng phải tuân thủ. Rồi tôi nhìn vào một tờ giấy khác trên tường. Đoạn văn đầu tiên viết, khi xem những quy tắc này, đừng có chỉ xem mà phải luôn chú ý xem phía sau có nhiều thêm thứ khác không.
Nó sẽ đến sau lưng bạn khi bạn không chú ý. Mà nói chứ, tôi chửi trong âm thầm. Điều thư tán này không biết thì thôi. Khi biết điều này, tôi cảm thấy lạnh sau lưng, đang muốn kiểm tra lại. Tôi thực sự cảm thấy có gì đó dính vào lưng tôi. Ngay lập tức, cơ thể tôi bắt đầu run rẩy không ngừng, sợ hãi nuốt nước miếng. Không biết làm gì cả, chỉ có thể tiếp tục xem những quy tắc thứ hai viết. Nếu bạn nhận thấy nó xuất hiện phía sau bạn, đừng quay đầu lại, đi thẳng vào hành lang. Đi vào phòng có số nhà và số đuôi có số đơn càng sớm càng tốt. Thứ đó sẽ không rời đi sau khi bạn vào phòng trước 10 phút. Trước khi rời khỏi cầu thang, tôi xé toạc tờ giấy dán trên tường hành lang. Bên phải tôi siết chặt thân thể từng bước đi. Hai bên hành lang đều là phòng. Tối lắm, chỉ có phần trên mới có tia sáng. Ánh sáng yếu ớt xuyên qua cửa thang máy. Tôi hầu như không thể nhìn rõ số nhà 901 của căn phòng đầu tiên. Thấy số đuôi là số đơn. Tôi không chút do dự mở cửa bước vào. Sau khi vào, những thứ phía sau không theo sau. Cảm giác dán ở sau lưng biến mất rồi. Tôi tự thấy may mắn. Tôi muốn bật đèn phòng, nhưng lại phát hiện không có điện, nên tôi đành phải lấy điện thoại di động không có tín hiệu ra. Bật đèn pin điện thoại di động lên. Đầu tiên tôi chụp ảnh mọi góc phòng. Không thấy gì bẩn cả. Lúc này mới yên tâm ngồi trước cửa lớn, chờ thứ bên ngoài rời đi. Trong thời gian chờ đợi, tôi lấy ra tờ giấy quy tắc nhỏ đó. Đoạn thứ 3 viết không được vào phòng 901. Nhìn thấy đoạn văn này khiến tôi sợ hãi. Mau chóng cầm điện thoại lên, lại chiếu vào phòng tối. Lúc này, tôi nhìn thấy thứ gì đó từ phòng tắm. Thò đầu ra, da trắng, nhỏ như một đứa trẻ chưa ra đời. Tôi sợ hãi đứng dậy muốn chạy trốn khỏi căn phòng này. Nhưng 10 phút vẫn chưa đến, nhưng thứ bên ngoài vẫn đang chờ tôi. Sợ hãi sắp khóc rồi, tôi lại lần nữa nhìn lại tờ giấy. Có lẽ trên đó có cách giải mã. Phòng 901 có rất nhiều thai nhi chết trong phòng vệ sinh. Chúng sẽ bị thu hút bởi ánh sáng. Đừng để chúng nó phát hiện, chúng nó sẽ tìm ra bạn, ký sinh trên người bạn. Đoạn văn kết thúc ở đây. Tôi nhìn điện thoại trong tay. Tắt đèn pin đi. Ban đầu tôi nghĩ những thai nhi chết như vậy sẽ không đến tìm tôi. Nhưng mơ hồ, tôi vẫn cảm thấy có gì đó đang đến gần. Chờ đã, chúng nó sẽ bị thu hút bởi ánh sáng. Chắc chắn sẽ đi đến nơi ánh sáng xuất hiện. Tôi chợt nhận ra, bật đèn điện thoại lên lần nữa. Lúc này, những thai nhi chết đó cách tôi chưa đầy 2 mét, đang kéo dây rốn dài về hướng tôi. Bò chậm chạp, tôi sẽ bật đèn pin điện thoại, ném trước mặt chúng nó. Lúc này chúng nó mới dừng lại. Có mấy con thai nhi chết thỉnh thoảng nhìn về phía tôi. Mắt của chúng chưa phát triển đầy đủ, chỉ có thể cảm nhận được ánh sáng, không thể nhìn thấy tôi trực tiếp qua hình ảnh. Cuối cùng tôi đã ở đây an toàn trong 10 phút. Sau khi rời khỏi phòng, lưng tôi dán chặt vào tường, không cho thứ đó cơ hội xuất hiện sau lưng tôi. Không có điện thoại, tôi chỉ có thể quay lại thang máy, xem phần còn lại của ghi chú. Có một già một nhỏ trong phòng 904, hãy giúp họ, sẽ có thu hoạch bất ngờ. Ngoài ra, đừng từ chối lòng tốt của họ, nếu không họ sẽ tức giận. Nếu bạn thấy một phụ nữ mặc đồ đỏ ở hành lang, giúp cô ấy tìm chồng, nếu không bạn sẽ là chồng cô ấy. Đoạn này bị gạch bỏ. Nếu gặp người phụ nữ mặc áo đỏ, chạy mau đi. Quy tắc phụ kết thúc ở đây. Tôi nhìn về phía hành lang tối. Trong bóng tối dường như lộ ra một tia màu đỏ, nhưng trong nháy mắt lại biến mất. Tôi dụi mắt. Có thể là sợ hãi quá nhiều, bị hoa mắt rồi. Thang máy bên phải có tiếng đinh. Có người lên đây. Cửa mở ra là cảnh sát Trần. Mắt anh ta đờ đẫn, mặt sợ hãi nhìn tôi. Cảnh sát Trần. Tôi ngạc nhiên, nhưng nhìn vẻ mặt anh ta, có vẻ như không phải chuyện tốt lành gì. Chuyện gì vậy? Những người khác đâu? Tôi hỏi liên tiếp. Tiểu Kiệt, chú Tuần 6 phạm quy tắc bị ma nữ bắt đi rồi. Cái gì? Nghe thấy vậy, cơ thể tôi không thể không dán chặt vào tường. Chú Tần luôn bảo chúng tôi đừng 6 phạm quy tắc. Tại sao chú ta lại 6 phạm trước? Không đợi tôi hỏi thêm được gì nữa, bỗng nhiên, cảnh sát Trần vẻ mặt hoảng sợ nhìn thẳng phía trước. Tôi cũng cảm giác được bên trái truyền đến một trận âm khí. Quay đầu lại nhìn, một cô gái áo đỏ đứng giữa hành lang, mắt trống rỗng, váy dài kéo xuống đất lắc lư, như thể đang lơ lửng trong không khí. Tôi và cảnh sát Trần đều ở yên không dám động đậy, cũng không dám nói một lời. Lúc này, người phụ nữ mặc áo đỏ hỏi bằng giọng thanh tao: các người có thể giúp tôi tìm chồng tôi không? Tôi đã xuyên vào thế giới có căn chung cư có những quy tắc kỳ lạ. Một tuần trước, một lực lượng siêu nhiên ập đến. Mọi người đều có thể nhìn thấy một cái nút bấm và một chuỗi số đếm ngược. Nhấn nút để vào thế giới bí ẩn ngẫu nhiên. Ngược lại, khi dãy số đếm ngược sinh mệnh tiêu vong, thế giới đang rơi vào hoảng loạn trầm trọng. Giọng nói này khiến tôi nổi da gà. Lúc này tôi nhớ ra 2 đoạn cuối trên tờ giấy. Một đoạn là để chúng tôi giúp cô ta tìm chồng.
Nhưng đoạn đó bị gạch bỏ, đoạn còn lại là bảo chúng ta chạy đi. Chạy thì không thể chạy được. Cầu thang bị khóa. Không thể trước mặt cô gái mặc đồ đỏ. Đi thang máy rời đi. Tôi và cảnh sát Trần nhìn nhau một cái. Anh ta vừa mới đến chắc chắn không biết tình hình thế nào. Tôi nói trước. Xin hỏi, lần cuối cùng cô và chồng cô gặp nhau, ở đâu? Người phụ nữ áo đỏ hài lòng nhìn tôi. Sau đó chị ta quay người bay vào trong hành lang. Đi với tôi ra hiệu cho cảnh sát Trần đi theo. Trong thời gian này tôi đưa cho anh ta xem ghi chú của quy tắc phụ. Cảnh sát Trần xem xong trả lại cho tôi tờ giấy. Sau đó dùng đèn pin điện thoại di động chiếu khắp nơi. Lúc này tôi mới phát hiện, các bức tường của hành lang này dính đầy máu. Càng đi vào trong, máu càng dày đặc, mùi máu càng nặng. Tôi không dám nhìn nữa, thậm chí chân còn cảm thấy mềm nhũn, không muốn tiếp tục đi nữa. Viên cảnh sát Trần bỗng nhiên kéo tay áo tôi, dùng ánh mắt. Tôi nhìn anh ta, nơi đèn điện thoại chiếu sáng là phòng 904. Phòng 904 có một già một nhỏ, giúp đỡ họ sẽ có thu hoạch bất ngờ. Anh ta muốn tôi vào, không tốt lắm đâu. Mặc dù tôi tự nhận không phải một người đặc biệt coi trọng tình nghĩa, nhưng lúc này bỏ lại một mình viên cảnh sát Trần, tôi không làm được. Tôi chậm rãi lắc đầu, nhưng cảnh sát Trần không cho tôi cơ hội. Trái tay mở cửa phòng 904, đẩy tôi vào, sau đó đóng cửa lại. Bên trong cửa, tôi nghe thấy cảnh sát Trần nói chuyện với người phụ nữ mặc đồ đỏ. Người vừa rồi đâu? Cô ấy có việc phải đi trước. Không sao, tôi sẽ giúp cô tìm chồng. Tôi thấy nhẹ nhõm khi nghe vậy. Tôi tưởng cô gái áo đỏ sẽ tức giận, không ngờ lại dễ dàng bỏ qua như vậy. Như vậy cũng được. Nếu tôi ở phòng 904, có thể tìm ra cách cứu sĩ quan Trần không? Hồi phục lại tinh thần, lúc này tôi mới phát hiện ra, so với phòng 901, phòng 904 đèn sáng, trong không khí còn có mùi thịt. Lúc này, không biết cái gì đã kéo góc áo của tôi, nhìn xuống là một cô bé. Chị ơi, chị là khách mời của bà nội phải không? Hả, chị? Không đợi tôi trả lời, một người già mang một nồi súp từ nhà bếp đến. Canh đến rồi đây, em bé đi rửa tay đi ăn cơm. Vâng, đứa bé lon ton chạy vào bếp. Bà nội thấy tôi, nói, nhà có khách. Vậy thì đến đây cùng nhau ăn cơm đi. Không đợi tôi phản ứng, bà cụ đó đã đến trước mặt tôi, kéo tôi đến bàn ăn và ngồi xuống. Rồi bà ấy lấy cho tôi một đôi đũa. Cô bé cũng rửa tay xong, bước ra ngồi trước bàn, nhìn trước mắt đầy một bàn thức ăn. Mấy ngày nay ở nhà cho thuê, hàng ngày tôi đều ăn mì gói. Điều này khiến tôi muốn cầm đũa lên trong giây lát, mau ăn chúng, nhưng lý trí nói với tôi rằng tôi không thể ăn. Sao cháu không ăn? Là bà nội làm đồ ăn không hợp với khẩu vị của cháu sao? Bà nội ngồi ngay trước mặt tôi bỗng nhiên hỏi. Tôi không muốn từ chối lòng tốt của họ. Mặt tôi hoảng hốt cầm lấy đũa, lấy một miếng thịt ra khỏi đĩa. Khi tôi muốn cho nó vào miệng, nhưng lại phát hiện bà nội và cô bé đang thể hiện một biểu hiện kỳ lạ, nhìn chằm chằm vào tôi lập tức khách sáo nói, mọi người cũng ăn đi, đừng có nhìn tôi ăn. Lúc này họ mới dùng bữa, nhưng ánh mắt không bao giờ rời khỏi tôi, nên tôi đành phải bỏ thịt vào miệng. Thịt này bề mặt trông rất ngon, nhưng vừa cho vào miệng thì có mùi hôi thối. Cảm thấy buồn nôn, tôi lập tức nôn ra. Lúc này, biểu cảm của hai bà cháu trước mắt bỗng trở nên u ám. Biểu cảm thậm chí bắt đầu biến dạng. Giọng cô gái nhỏ trở nên chói tai, cứ lặp đi lặp lại, tại sao chị không ăn? Đây là bà nội vất vả làm món ăn. Sao chị không ăn? Tại sao? Sau đó, mở miệng rộng như máu, cứ từng bước tiến gần phía tôi, như muốn nuốt sống tôi. Tôi cứ từng bước lùi lại. Phòng 904 to hơn phòng 901. Ngoài phòng khách còn có 2 phòng, và phía sau tôi là một trong những căn phòng đó. Khi tôi quay lại trước căn phòng đó, hai bà cháu giống như bị mắc kẹt tại chỗ, đứng tại chỗ không dám tới gần, nhưng miệng vẫn lẩm bẩm. Nhìn bọn họ không nhúc nhích, đã sớm bị sợ đến mềm chân. Tôi gục xuống trước cửa. Giờ tôi phải làm gì? Chạy không? Tôi thật sự có thể chạy trốn sao? Ngoài ra, tôi vẫn chưa tìm ra cách để cứu cảnh sát Trần. Tôi cứ thế chạy rồi. Cảnh sát Trần thì sao bây giờ? Trong lúc suy nghĩ, tôi bỗng nhiên nghe thấy tiếng bà nội, nghe thấy những âm thanh khác nhau. Tại sao lại giết chúng tôi? Hóa ra là họ bị người khác giết. Ghi chú nói giúp họ. Có thể là tìm được hung thủ báo thù cho bọn họ không? Nghĩ vậy, tôi quay đầu nhìn về phía cửa phòng sau lưng. Chẳng lẽ nói tên sát nhân kia ở bên trong? Vậy nếu tôi vào thì sao? Sau một thời gian dài suy nghĩ, tôi quyết định không lùi bước nữa. Cảnh sát Trần một mình đối đầu với người phụ nữ mặc đồ đỏ vì tôi không thể làm anh ấy thất vọng. Ở một góc cách đó không xa, tôi thấy một cây chổi, tháo đầu chổi ra, dùng gậy làm vũ khí. Tôi mở cửa phòng. Khoảnh khắc mở cửa, tôi nghĩ tôi sẽ nhìn thấy một tên tội phạm, tên vô lại độc ác nào đó, nhưng không ngờ lại xuất hiện. Là thi thể của hai bà cháu. Hai cái thi thể này tư thế quái dị nằm trên mặt đất. Cổ đều bị rạch ra một vết thương, máu còn lại trên mặt đất tuy đã đông lại,
nhưng tôi vẫn bị mùi máu ập vào mặt. Buộc liên tục lùi lại, lần đầu tiên nhìn thấy thi thể, bụng tôi như muốn nôn những thứ trong bụng ra. Nhưng vì không ăn gì cả, thế nên chỉ thở hồng hộc. Quay đầu lại, lúc này hai bà cháu không còn lải nhải nữa, chỉ lặng lẽ đứng đó nhìn tôi. Thấy họ không có động tĩnh, tôi thăm dò hỏi, các người là bị ai giết? Không trả lời, tôi nhìn xung quanh. Tôi nhìn sang một căn phòng khác cạnh nhà bếp. Liệu có phải kẻ giết người đang ở trong căn phòng đó không? Tôi ngập ngừng bước ra khỏi phòng phía sau. Hai bà cháu lập tức tiến gần lại về phía tôi, sợ đến nỗi tôi nhanh chóng chạy về trước cửa nhà. Chuyện gì xảy ra vậy? Không cho tôi đi, lại muốn tôi giúp các người. Bất đắc dĩ tôi đành phải quay về phòng sau lưng. Chịu đựng mùi máu nồng nặc, nghĩ rằng có thể có manh mối ở đây. Phòng ngủ này có nhiều không gian. Hai bà cháu bên ngoài không cho tôi đi, chẳng lẽ nói hung thủ còn ở bên trong? Tôi nắm chặt cây gậy. Tủ, dưới giường, nhà vệ sinh là nơi hung thủ có thể trốn. Nhưng khi nghĩ kỹ, nếu hắn có thể giết người, tại sao lại sợ tôi? Cuối cùng tôi không tìm thấy hung thủ trong phòng, nhưng tìm thấy một chiếc điện thoại. Đó là một chiếc điện thoại Nokia. Tôi nhấn phím, màn hình sáng lên. Bức ảnh một cô gái mặc váy trắng xuất hiện trước màn hình. Cô gái này hình như đã gặp ở đâu đó. Là cô gái mặc đồ đỏ vừa rồi. Chẳng lẽ nói điện thoại này là của người phụ nữ mặc đồ đỏ? Tôi nhanh chóng phủ nhận ý tưởng này. Bởi vì trong album ảnh điện thoại di động, góc nhìn người phụ nữ mặc áo đỏ xuất hiện đều là góc nhìn thứ hai. Ngoài ra, bên trong còn có mấy bức ảnh tự chụp của đàn ông. Rõ ràng điện thoại này là của người đàn ông này. Và người đàn ông này chắc là chồng của cô gái mặc đồ đỏ. Bây giờ có vẻ, chỉ cần tìm được người đàn ông này thì có thể giải quyết vấn đề trước mắt của tôi và cảnh sát Trần. Nhưng giải pháp không có bất kỳ manh mối nào. Tôi tìm người đàn ông này ở đâu đây?